Number one, you can see that form completion is easy in question types, but you must know more about form completion and the tips to do this kind of question type in order to get 100% correct answer. So this one is IELTS listening tips about form completion. What does it mean? You have to complete the gaps in the form using words and or a number. What does form filling test? Form filling question type tests you the ability to predict what is missing in the gaps. You need to listen for important details like names, dates, places, or time, etc. So, what are the steps to do form completion? First one, read the instructions carefully. Word limit. Number two, try to find the topic or the general main idea. Next one, note the order of the questions from number 1 to number 2, number 3, number 4, because the answers in the recording would be likely to happen in the order of the questions. Underline keywords around each gap and predict the missing information. And the last one, as you listen, complete the form. Như vậy, đây chính là các cái bước để làm bài IELTS listening với cái dạng là form completion. And the next note about this kind of question type, how to write answers. It is very important, even though that you can listen very carefully and you can understand and you can find the answer, but you don't know how to write answers, so you will lose mark. When you write the answer, you need to check your spelling and any standard abbreviations. For example, centimeter for centimeters. Như vậy chúng ta nếu như là khi viết câu trả lời thì cần phải để ý tới cái spelling là cái đánh vần, chỉ cần sai một chữ cái thôi thì cũng bị gạch bỏ toàn bộ, rất là lãng phí. Standard abbreviations thì chúng ta cũng có thể viết tắt trong câu trả lời, thế nhưng chúng ta phải viết tắt theo quy chuẩn, chứ không phải là cứ tự bịa ra mình thích viết tắt kiểu gì thì viết tắt. Xong rồi đến lúc sau cãi nhau với cả giám khảo là không, chỗ này tôi viết tắt được chính cái từ đấy là không được. Chúng ta phải sử dụng standard one. Ví dụ như là centimeters thì chúng ta viết tắt như thế này. Ok. Chú ý tiếp theo, if you need to write numbers, write them as figures, not words, as you are less likely to make mistakes. Đối với các cái câu trả lời bằng numbers thì chúng ta nên viết số ra thay vì chúng ta viết chữ, bởi vì nếu như chúng ta viết chữ nhiều khi lại sai về cái phần chính tả spelling thì rất là lãng phí. Some common abbreviations. Kilometers thì chúng ta phải viết tắt như thế này. Seconds chúng ta viết tắt như thế này, seconds. Minutes có thể viết tắt như thế này. Hours viết tắt như thế này. January, February, Monday, Tuesday, etc. Đó. Now we move to the second practice, exercise 2. Trong cái phần IELTS listening tips, form completion, cô có nói tới 5 steps to do form completion. Như vậy, chúng ta cũng thực hành với cái bài số 2 theo các cái bước như vậy. Đầu tiên là read the instruction. Form completion. And the word limit, no more than 3 words. Okay. Now try to find about the topic. Chúng ta nhìn qua các cái câu hỏi và xem là cái chủ đề, cái ý chính là về cái gì. Đây chính là dạng điền form của học sinh Student Enrollment Form tại Kingsbury Adult Education College, và các cái thông tin chính trong form chính là personal details, thông tin chi tiết cá nhân. Ok, next one, bước tiếp theo là chúng ta xem cái order of the gaps of the questions. Thì number 1, 2, 3, 4, 5 thì chúng ta yên tâm là người ta sẽ
đưa ra cái câu trả lời ở trong cái đoạn nghe theo thứ tự lần lượt từ câu từ 1 cho tới 5. Now, guess the type of gap that you need to fill in. Chúng ta sẽ đoán xem là cái dạng từ mà chúng ta cần điền ở mỗi chỗ trống là gì. Name, Peter. This one, surname. Nhớ là các cái tên riêng đều phải viết hoa chữ cái đầu câu. Nếu các em viết đúng tên, không sai chính tả một tí nào nhưng mà không viết hoa chữ cái đầu câu cũng bị gạch bỏ. Đó. Age, number. Okay. Occupation, so job. So it should be a noun. Address. Chúng ta thấy là có Kingsbury rồi. Thì phần trên có thể là vừa là tên và vừa có cả địa chỉ, thường có con số nữa. Number and word. Phone number, so a long number. Các cái thông tin này khá là dễ, tuy nhiên chúng ta phải nghe thật cẩn thận. Chỉ cần sai có một chi tiết nhỏ thôi, ví dụ cả dãy số dài này có 9 con số, chúng ta sai một con số thì cũng bị gạch bỏ, rất là đáng tiếc. Now, questions from 6 to 10. You fill in the course details, the title, so should be noun. Start date, number, and the form is date. Method of payment, so money. Reference, so you can refer to noun. Special requirements, if any, need except for A, so this one, noun, and singular. Okay, so now please listen and then try to fill in all the gaps in the form. Kingsbury College, can I help you? Oh, hello. I'm ringing to find out about one of your courses. Yes. Is that a daytime or an evening course? Evening. Right. I'll just get a few details from you, if I may. Fine. Could I have your full name, first of all? It's Peter Wright. That's W-R-I-G-H-T. OK. And I don't need to know your exact age, but can you tell me which of these age groups you belong to? 18 to 25, 26 to 35, 36 to 45, or over 45? 18 to 25. Fine. And do you have a job, or are you a full-time student? I'm an accountant. I just do courses in my spare time for interest. OK. Right. And your address, Mr. Wright? It's 11 Forest Road. F-O-R-E-S-T? Yes. Is that in Kingsbury? Yes, it is. I'm just down the road here. And do you have a phone number? It's 992 471. That's my home number. I haven't got a work number. That's fine. We probably won't need it. Before you hear the rest of the conversation, you have some time to look at questions 6 to 10. Now listen and answer questions 6 to 10. Now, you want to register for a course. Yes, cookery. Do you happen to know the exact title of the course? We've got Thai cookery on Wednesdays, or Mexican cookery on Fridays, or... Mexican. I'd like to do both, but I'm busy on Wednesdays. OK. Well, you can always do the other one next term, I suppose.
Now, do you know when it begins? Is it the 26th of March? That's right. And it's £45 in total. That's including the ingredients. How would you like to pay? Card? Cash? Can I send a cheque? You can, yes, as long as it arrives at least 1 week before the start of the course. OK. And I'll just give you a reference number, if you could make a note of it and write it on the back. Yes? It's CZ943. Yes, got that. Good. Well, there's just one last question. Do you have any special requirements that I should make a note of? Yes, there is one thing. I use a wheelchair. Right, so you need to have access for that. OK. Don't worry, your room is on the ground floor and I'll make sure there are no steps involved. We can always put a ramp in. Thanks. So, we look forward to seeing you on the 26th of March. So, are you confident with your answers? Now let's check with me. Number 1. Right. Because the speaker said it's Peter Wright. That's W-R-I-G-H-T. Peter Wright. Number 2. 15 to 25. Because the speaker said 15 to 25. That is the age. Number 3. Accountant. Because the speaker said I'm an accountant. So that is the occupation or the job. Number 4. 11 Forest Road. Chúng ta có thể viết đầy đủ như thế này hoặc là chuẩn có thể viết tắt như thế này đều được, nhưng chỉ chọn một trong hai, chúng ta không viết cả hai. Well, the speaker said it's 11 Forest Road. F-O-R-E-S-T. Ở đây người ta đánh vần ra nên chúng ta không được viết sai. Như vậy address chính là Forest Road 11. Number 5. The speaker said it's 992471. So the phone number is this. Number 6. The answer is Mexican cookery, because the speaker said we've got Thai cookery on Wednesday or Mexican cookery on Fridays. And they choose Mexican. So the answer is Mexican cookery, the title. Number 7. 26th of March, because the speaker said, is it the 26th of March? And the answer is, that's right. So the start date is 26th of March. Number 8. The answer is by check, because the speaker said, can I send a check? And the answer is, you can. Yes. Như vậy chúng ta có thể chọn viết là check hoặc là by check, đều chấp nhận được. So that is the method of payment. Number 9. CG or CZ943. Because the speaker said it's CZ943. That is a reference. And number 10. The answer is wheelchair. Because the speaker said I use a wheelchair. Right, so you need to have access for that. Needs access for. Như vậy là have access for. For that, that ở đây chính là wheelchair. So the answer is wheelchair. Các em có làm đúng hết 10 câu này không? Nếu mà vẫn chưa làm đúng hết thì phải cố gắng hơn nữa nhé. IELTS 7.0 trở lên yêu cầu cái section 1 ấy, ít nhất cũng phải làm đúng từ 9 cho đến 10 câu. Now we continue with IELTS listening tips. Bây giờ cô sẽ tiếp tục với các cái tips làm bài IELTS. Predicting and practicing detailed information. The listening test gets progressively more difficult, so section 1 is the easiest part. If you are hoping to get 7 or higher in the whole exam, aim to get 100% correct in listening section 1 and 2. Như cô đã nói là cái mức độ của các cái phần từ số 1 đến số 4 nó sẽ cao lên. Cho nên nếu như các em muốn đạt từ 7.0 trở lên thì các em phải đạt được 100% correct answer ở ít nhất là trong cái listen 1 và
Listening section 1 và listening section 2. Đấy, cố gắng lên nhé. Section 1 recordings are often based on exchanging information about personal and practical details. Predicting the type of information required and knowing the usual format will help you in the exam. Chúng ta càng hiểu rõ về cái nội dung của từng phần, về cái cách thức ra đề của từng phần thì chúng ta càng có thể dễ dàng nắm trọn được điểm của các cái phần đó. Trong cái section 1 ấy thì thường là trao đổi thông tin về thông tin cá nhân. Đấy. Nhiệm vụ của chúng ta thường là hãy trước khi nghe đoán các cái loại hình thông tin giống như chúng ta vừa mới làm, đó là noun hay là verb vân vân. Đấy. Predicting the answers will help you in all parts of the listening task. There are two main types of prediction. Cái việc đoán các cái thông tin mà chúng ta cần phải nghe, phải tập trung vào thì không chỉ giúp đỡ cho chúng ta trong cái section 1 mà trong tất cả các cái section của IELTS nữa. Và có hai loại. Thứ nhất là chúng ta đoán cái type of thông tin như là word hay là noun hay là adjective. Hoặc là chúng ta sẽ đoán là predicting. Sorry for the typing mistake. Predicting the likely range of possible answers. Đối với các cái bài tập lựa chọn ấy, thì chúng ta sẽ đoán cái loại hình thông tin mà chúng ta nghe thông qua một list các cái danh sách cho trước. Vậy thì làm thế nào để cho chúng ta có được 100% câu trả lời đúng trong cái listening section 1? Listening section 1 chúng ta nên biết nó có cái chủ đề thường là social needs conversation. Ít nhất là 2 cho tới 3 người nói chuyện với nhau. It's a conversation between two people relating to social and commercial needs. It is often based on the speaker finding out information about, thứ nhất, chủ đề có thể là an event, hay là arrangements for a job, travel arrangements, hay là an everyday commercial transaction such as buying insurance over the telephone. And there is only one conversation, but it often has phases. Như vậy chúng ta thấy là trong cái section 1 bao giờ người ta cũng chia đôi ra cái nửa trước và nửa sau. Tuy nó chỉ cùng một cái đoạn hội thoại của hai cái nhân vật đó thôi, nhưng người ta chia đôi ra thành 2 phần. Đó. Ví dụ, in the first phase, a woman phones to find out about buying theater tickets. Ví dụ như trong cái nửa trên thì trong một bài, một người phụ nữ thì gọi điện để hỏi thông tin về việc mua vé đi xem vào nhà hát ấy. Thì trong đến cái đoạn 2 là she gives her name, address and credit card details so the tickets can be posted to her. Trong cái phần 2 thì thường là trao đổi thông tin, đưa cái thông tin về cá nhân. Nên là thông thường trong các cái IELTS listening section 1 chúng ta sẽ phải điền các cái loại hình như là names, dates, time, address, vân vân, thường là personal information. Ít nhất là có một phần như vậy. Thì chúng ta hiểu rõ về listening section 1 thì có thể đạt được cái điểm số như mong muốn. Now we move to practice listening exercise number 3. Thêm một bài luyện tập nữa cho các em. Nếu như 2 bài trước các em chưa đạt được 10 trên 10 thì bài này hãy cố gắng đạt được 10 trên 10 nhé. Now, for the first step, read the instruction. Đương nhiên rồi, bài này cô tập trung vào cái dạng bài complete, the form completion. Thì nó chính là cái câu dạng bài điền form. Và chúng ta phải xem là word limit, no more than 2 words. Không phải lúc nào cũng là no more than 3 words, mà đôi khi người ta giới hạn chỉ có 2 words hay là 1 word. Nếu như chúng ta viết đúng được thông tin nhưng mà chúng ta viết quá cái số từ đó ra thì cũng không được điểm. Okay. So the topic about Ascot Tricare Center enrollment form. Now, guess the type of information that you need to fill in the gaps. Child's first name. Như vậy là tên. Đây đã có family name rồi, tên họ rồi. Thì chúng ta phải điền cái tên. Age, độ tuổi, number. Chúng ta cũng phải lưu ý một chút khi chúng ta đoán thông tin và phải so sánh với những cái gì mình đoán sau khi mà mình nghe và có được câu trả lời. Nó phải hợp lý với nhau. Ví dụ như ở đây, thông tin yêu cầu là độ tuổi chẳng hạn, mà chúng ta lại nghe con số là
over là 200 chẳng hạn, ví dụ như trên 200 chẳng hạn, thì nó quá vô lý rồi, thì đương nhiên cái con số mà chúng ta nghe là sai, đúng không? Birthday cũng chính là number, và nó là date, loại hình thông tin chúng ta cần điền. Other children in the family, a brother, age, ở đây cũng chính là number. Tuổi ở đây nhưng không phải tuổi của người này mà lại là a brother, tuổi của người anh em. Address, chúng ta đã có cái phần cuối cùng của address rồi, thì trước đó chúng ta expect là có cả tên, name cộng với cả, và có thể trước đó nó là number nữa. Đấy. Bởi vì theo cái cách viết thông thường, thường là tên, thường là cái số nhà, đó, sau đó đến cái tên của con đường. Tiếp theo, relationship to child, đây là mối quan hệ. Như vậy chúng ta expect điền ở đây nó là dạng noun, danh từ. Questions from 7 to 10. Chúng ta đoán xem cái loại hình thông tin của câu số 7 là gì? Has difficulty. Thì theo cái cấu trúc ngữ pháp bình thường ấy, thì nó phải cộng với cả verb in. Như vậy chúng ta expect cái loại hình thông tin cần điền đây chính là verb in. Is able to, verb nhưng không phải là verb in nữa mà là verb infinitive. Do something herself. Days required. Day nói về thời gian, ngày. Ở đây nếu như chúng ta chỉ điền được 1 mà không điền được 2, đúng 1 ngày thôi cũng không được điền, phải điền đúng được 2 ngày. Pick up time, đây cũng là thời gian, number, và nó thuộc cái loại hình thông tin là thời gian. Okay, so we already analyzed exercise number 3 together, so please listen and then do this one. Recording 1C. You will hear the director of a childcare centre talking to the parent of a new child. Good morning. My name is Bob Ferguson and I'm the director of Ascot Childcare Centre. Oh, good morning. I'm Sally Ann Cullen. I made an appointment to enrol my daughter. That's right. I've got the application form right here. Now, first I need some personal details. So the family name is Cullen, is that right? That's right. Now, what about your daughter? What does she like to be called? Oh, her name is Alexandra, but we all just call her Alex. A-L-E-X. Great. As you know, we organise the children into different age groups. There's the babies group, the toddlers, aged 2 to 3, and the preschoolers. They're aged 4 to 5. How old is your daughter? Well, she'd go into the toddler group. She's just turned 3. And we always like to make a note of our children's birthdays so we can celebrate it all together if they're at the centre on that day. When was she born? Oh, the 8th of November. Fine. And we also find it's a great help to know about siblings. Sometimes a problem at the centre can be related to problems with a sibling. Does she have any brothers or sisters? Yes, a brother, Fraser. He's 2 years older. So that would make him 5, is that right? Yes, that's right. Fine. Now, we also need a contact address. Where do you live? It's 108 Park Road. That's P-A-R-K, Maidstone. Good. Now, last of all, we need a telephone number we can call if there are any problems. Oh, well, I'll be at work and so will my husband, so the best number to call is 3467 8890. Right. And is that a close relative? Yes, it's my mother-in-law's number. We prefer to make a note of how the person is related to the child, so I'll write down grandmother. Yes, that does make more sense. Details. We also like to try and get a picture of your child's personal development. Can you tell me if there are any specific problems she's having? For example, does she get on well with other children? Is sleeping a problem? Oh, she gets on well with others, I think, but she does have trouble sleeping. We gave up her daytime nap a long time ago. That's good to know. I'll make a note of that. She can just have some quiet time while the others are resting if she likes. That should be fine. She enjoys drawing quietly. Right.
Now, what about other skills? We occasionally take the children swimming, fully supervised, of course, and we only go in a paddling pool as we don't expect them to swim by themselves yet. Does your daughter need a lot of help getting changed? No, not at all. In fact, she's been able to get dressed in the mornings for over a year now, so no problems there. That must be a big help for you. Now, what about the childcare arrangements? Are there any specific days you require? Well, I work Monday to Wednesday, but my mother-in-law has agreed to look after her on Wednesdays. So does that mean that you'll just need Monday and Tuesday for now? That's right. And what about the pick-up time? We offer extended hours for parents who work a great distance away. I work until 3 o'clock, but it takes me about half an hour to drive home, so ideally I'd like to pick her up at 4 if that's okay. That would be fine. Now, is there any other information you'd like? Now let's check. Number 1. You can write Alex or Alexandra because the speaker said her name is Alexandra, but we all just call her Alex. A-L-E-X. Như vậy, đối với cái first name ở đây chúng ta hoàn toàn có thể điền cái tên là Alex hoặc Alexandra. Nhưng mà nhớ điền cái tên gì thì cũng phải viết đúng và chỉ chọn một trong hai tên để điền mà thôi. Number 2, the answer is 3. Chúng ta phải viết số hoặc là viết đầy đủ chữ ra. Nhưng mà cô khuyên là chúng ta nên viết số cho nó đỡ sai chính tả. While she'd go into the toddler group, she just turned 3. Cô bé này vừa mới 3 tuổi mà thôi. Như vậy độ tuổi chính là 3. Number 3, 8 November hay là November 8. Hai cách viết này đều ok. The 8th of November. Như vậy birthday, câu trả lời chính là ngày mùng 8 tháng 11. Number 4, the answer is 5. Bởi vì nhân vật nói là so that would make him 5. Is that right? 5. Như vậy người anh em chính là độ tuổi 5 tuổi. And number 5, 108 Park Road. Because the speaker said it's 108 Park Road. That's P-A-R-K, Maidstone. Như vậy chúng ta điền là 108 Park Road, hoặc có thể bỏ cái từ road này đi cũng được. Next one, number 6. The answer is grandmother. Because the speaker said, we prefer to make a note of how the person is related to the child. So I write out grandmother.